nuôi chung với cá bảy màu. Nó ăn rất là ghê. Đây là tôm hùm cảnh. Đây là hộp cá của mình. Đây một chú. Đó một chú nữa. Hộp cá của mình là như thế này. Còn cá bảy màu thôi. Nó ăn rất là ghê. Màu xuống là nó chụp ngay.